Đây chiếc xe hồi nãy mà mình quay lên cabin cho các bạn xem đây, xe Hino. Đây giờ xuống dưới đây quay cái bồn cho các bạn xem. Đây, phía trên là cái motor trục quay này, của quay cái bồn này. Nó có băng điều khiển thủy lực, các bạn thấy hai sợi ống thủy lực đó không? Đó. Phía bên kia là một cái bơm. Phía dưới ấy, các bạn thấy không? Phía dưới này này. Phía dưới này là một cái bơm, thủy lực để bơm cho nó xoay chuyển cái bồn. Cái bơm này được dẫn động bởi cái trục của cái động cơ luôn. Động cơ nó dẫn động luôn, và nó có hệ thống ly hợp để ngắt và nối cái cạnh này khoảng đó. Hình như cái là ván, nó là một cái ván, còn nó quay liên tục thì phải. Cái này mình cũng rành lắm, nhìn qua sơ qua vậy thôi. Đây là cái bồn này, bồn rất là lớn, cái chữ logo của nó. Đây là cái bình nhiên liệu, một bình là cái bình này, bình gì đây? Cái bình này là cái ống khí thải, cái ống bô khí thải. Đây cái sạc xi. Xe này có hai cầu nhá, hai cầu sau. Bên trên đó là có cái cầu thang này, bật lên bật xuống này. Chúng xe này mình cũng rành lắm, mình quay cho các bạn xem thôi. Cơ cấu cái nhịp này. Cái lốp này lốp 11, lốp này lốp 11, loại lốp có ruột. Cabin thế thôi, chỉ có đơn giản thế thôi. Phía trên này nó có một cái bồn để chứa nước, nước rửa. Còn gì nữa ta? Chả biết cái gì mà quay, phải ai hỏi gì đó mình biết mình quay, chứ không thế này cũng chả biết quay cái gì. Thôi thế nhá, video ngắn vậy thôi, chả biết quay gì thêm. Bên cạnh mình có thêm một chiếc này, cái móc bê tông khô. Đây, bê tông khô rất là lớn, phía trên có cái đường để mà đi. Bên này cũng lốp 11. Cái này cái móc thôi. Cái cơ cấu để hạ cái chân này xuống này. Cái này là cái để mà quay thì nó sẽ trượt cái này xuống và chống cái bồn này lên, rồi nằm song song mặt đất để kéo cái đầu ra khỏi đây. Cái cầu rất là chắc chắn. Rồi thế nhá, chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Nhớ đăng ký ủng hộ cho mình ha. Chào, hẹn gặp lại. Cái đèn hậu này.